Đứng lên trên. Chào mọi người nha. Hôm nay hai chú cháu mình rảnh rỗi nên leo lên đồi để chụp ảnh. Đấy, đứng đứng yên nhá. Ngồi xuống. Ngồi ngồi hẳn xuống. Cho chân nha. Đấy, đúng rồi. Giơ tay. Cười lên. Rồi. Đây là đồi sau nhà mình anh em nhé. Đi chậm thôi. Hôm nay thời tiết rất là đẹp. Hôm qua được trận mưa rào, mưa to. Hôm nay trời trong xanh. Rồi, nhìn đi ngay. Đứng lại. Đứng lại. Quay sang đây. Cho chân này trước hả? Đi đấy. Cười đấy, ngọc mặt. Cười đến quá à. Gắn tắc. Tắc bùi xù như con dầu. Cười lên. Cười lên. Cười lên, đừng có mỉm môi nữa mà. Cười lên. Mỉm môi thế. Rồi. Trà lên trên này. Đi chậm này. Trà đang tốt anh em ạ. Trà hai bao hôm nữa là bên đội trang nó sẽ hại sẽ rất tốt luôn. Sáng dậy chưa dậy bé nó đã rủ út đi chụp ảnh rồi, cho nên là sáng nay bỏ một buổi sáng rồi đi làm cho nó có album. Đi chậm thôi. Rồi đứng yên đấy, đứng đấy, quay đây, cầm tay bên. Đấy. Bỏ tay kia xuống. Rồi. Nhi đợi đây. Đứng đây. Đứng đây nhá. Đứng vào đây. Đứng nha. Cầm tay vào đây nhá. Quay sang đây. Đó. Cười lên. Cười lên chứ. Cười sao thế? Răng đâu rồi? Răng đâu hết rồi? Răng đâu hết rồi? Nhai răng nha chân à. Ghê quá. Răng không có răng. Rồi đứng đây. À, đứng đây. À. Chờ tay vào. Đang hái như hái chè đi. Để ô chụp. Quay đi. Cười lên. Rồi. Phạt hết chè bà Xuyến, nhưng mà Xuyến đập đi. Trên này chụp mới được. Rồi, quay bên này. Nhìn đứng ra bên này. Đấy, đứng im đấy. Đứng im đấy. Ngồi xuống đây, ngồi xuống đây, ngồi hẳn xuống đây, ngồi hẳn xuống đất chứ cơ à. Đấy.
Cười tươi lên nha. Cười lên. Quay sang, cứ từ ngồi. Đi quay sang cho chân này. Đấy, quay sang. Rồi. Tay này đều đây. Đấy, tay này đều đây. Ngóng mặt nhìn. Đấy, đứng im thế nhá. Tóc bù xù quá, không vén được. Đấy, ngẩng đầu lên. Nhìn ra kia. Nhìn thẳng lên quá. Quay đây. Cười lên, 1, 2, 3. Cười cho Tuấn thấy răng là răng đấy. Được rồi. Ủa, chỗ này đẹp thế. Đứng vào đây, nhìn đứng đây. Đứng bên đây mới có album đẹp được. Đấy. Đúng không? Đấy. Giơ một tay này, tay này cầm này để lấy cạnh đôi giáp nha. Đấy, để đứng yên. Đấy, cười lên, cười lên, 1, 2, 3. Kiểu này đẹp đấy nhỉ. Lấy cạnh đôi giáp đứng yên nhá. Ờ, đi sang trước kia. Đấy. Rồi, quay lại. Đấy. Giơ một tay lên này. Lắc cái mông. Cười lên. Rồi đứng thẳng người. Giang hai tay em. Cười lên. Sao cười toàn mỉm môi đấy. Cười, cười. À. Rồi giang tay ra, đứng đứng quay đằng sau. Đứng quay đằng sau. Giang hai tay. Rồi. Nét rồi, để út chỉnh lại áo nhá. Chỉnh áo cho đẹp nhá. Kệ kệ. Rồi. Đi. Đi ra chỗ kia. Cầm mày à? Kệ tí về bảo bắt mà nội vặt. Rồi, đứng trên này. Dạ. Có kia có gì ấy? Đôi xanh xanh này. Đôi xanh xanh á? Vâng. Đôi keo người ta. Đứng này. À. Đứng đây nhá, thì để tay vào đây. Tay này chống tay lên này. Đây, chân thẳng tay này. Chân này bước ra trước. Bước ra trước này. Đây. Mồ hôi một kế cả. Rồi, lấy cái đồ kia nhá. Cười lên. 1, 2. Cứ tươi lên. Đứng im nha, đứng im nha. Nào, cứ tươi lên nào. Rồi. Chỗ này là à, trời lại đang nắng rồi này. Cười lên, đừng mỉm môi. Cười lên. Ngẩng đầu lên. Đừng mỉm môi và đừng mỉm môi thế mà. Cười lên. Cười như vua hài đấy.
Đứng im đấy. Đứng im. Đội mũ đó. Chụp kia đội mũ. Đấy. Rồi. Hai tay. Hai tay luôn. Đấy. Nước tí về uống, đi cút còn lấy nước đi nào. Thôi quay lại chỗ này nhiều cỏ may ạ. Đi vợ. Cảnh đẹp mê ly luôn. Rồi ai mà đám cưới đám có đám cưới lên đây chụp ảnh thì quá đẹp luôn. Chè mọc ngọn tươi mơn mận. Đi chậm thôi. Từ từ đã, đợi uống. Đứng đấy, đứng đấy. Đứng lên trên này. Được. Đứng đây mà, đứng đây nè. Đứng đi, đứng. Rồi, đứng đẹp à. Tạo dáng. Tạo dáng để út. Đấy. Hai tay. Hai tay lên cao. Cưới lên. Giang tay ra. Giang tay ra. Đang thẳng ra chứ. Đúng rồi. Đúng rồi. Đi chậm thôi, đừng chạy. Quay lên đây. Đi. Đúng rồi, để chân đây. Chưa xem được, tí về ông mới cho xem. Nhi cưỡi trâu không? Để út cho Nhi sang cưỡi trâu nhé. Sang chỗ ăn trâu này để chụp. Chụp nhà ai? Chụp nhà ai? Rồi, đứng đây.
tạo dáng đi, khép chân vào, để chân như thế này, để con tim chuột vào ngực này, hai tay vào, để vào, đấy, đúng à, đi, cười lên, để con trâu nhá, làm con tim đi. Dạ. Cứ trâu à? Cứ hết đi. Em ơi, con bò cưới. Bò bán à? Đi chậm thôi. Rồi, đứng lại. Cười lên. Cười lên, cười tươi lên. Đừng có nhè răng, đừng có bĩu môi. Cười lên. Cười. Cười nhíu mắt. Cười tươi lên. Đừng chạy ngã đấy. Đừng chạy. Chờ cái em chú chấu mình đi về nhé, trời nắng rồi. Đi về. Chào anh em nhé, hẹn anh em ở những video tiếp theo nhé. Giờ mình đưa bé về để làm cái album nữa.